Chùa Am Các tọa lạc trên sườn phía đông gần đỉnh cao nhất của núi Các, thuộc xã Định Hải, thị xã Nghi Sơn. Di tích được xếp hạng cấp tỉnh năm 2013. Hệ thống Chùa Am Các được xem là một quần thể công trình Phật giáo tầm cỡ và cổ xưa bậc nhất tại xứ Thanh từng được phát hiện. Nhiều công trình kiến trúc tôn giáo mới được xây dựng lại như Chùa Trình, Chùa Hạ, Chùa Thượng, Phủ Ngọc Sơn cùng với những địa điểm có di tích, di vật liên quan đến tôn giáo, gồm khe mõ và mõ đá, tảng đá có khắc hình tượng Phật, đã và đang trở thành điểm hành hương của du khách bốn phương.